Go with great virtues out of compassion for the sake of this assembly and all living beings. Please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tận tình, vì tứ pháp hội cập nhật thiết chúng sanh. Thính duyên diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như há liêu sanh thoát tư ly khổ đạt lạc, tất chân vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Namo Saranto Suchedoye Alahadi San Miao Samputosye. Namo Tạc Đắc Tha Tô Già Đa Già A La Ha Đế Tam Miệu Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma. The 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa bai jie wan jie nan zao yu wo jin jie wen de shou zhi yuan jie Ru Lai Zhen Shi Yi. All Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Sixth Patriarch, Venerable Shenhua, Venerable Bhikshunis, all good advisors of Mito Phật. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Lục Tổ, kính thưa Sư Phụ, kính thưa quý sư cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Chư Phật Bồ Tát, Sư Phụ Liêu Tzu, Sư Phụ Sang Rận, Ơ Huệ Vị Châu Ni, Ơ Huệ Sang Trí Sư, Mi Tô Phật. Okay, today is the 10th of December in Rosemead, California. We're lecturing on the Vajra Sutra. We're on slide 25. We are still discussing the introduction of the Vajra Sutra. Phần đang bàn về cái phần đầu của kinh Kim Cang, bàn về cái thiên thai ngũ huyền nghĩa. We're in the midst of discussing the Thiên Thai school who are fivefold. This is their way of taking a cursory look at the sutra and what to expect from the sutra. So we discussed number 1, number 2 already. We talked about the title, we talked about the substance. Mình đã bàn xong cái danh, mình bàn xong cái thể 1 với 2. And now we're talking about the doctrine. Bây giờ nói bàn về cái phần cái tông. The doctrine is what does this sutra teach? Cái tông kia là cái kinh này dạy về cái gì? It teaches about no mark. Kinh này là dạy về cái vô tướng. We on slide 26, tấm số 26. What happened? No one translating for Ruching now? They went to lunch and they never came back. And they say, Amy and Janice don't come back anymore? Janice is somewhere in no man's land. Okay.
what is a doctrine? Doctrine is the doctrine of the sutra. The purport of the sutra is to teach us how to cultivate. Cái kinh đó, mục tiêu của kinh đó, là dạy chúng ta cái phương pháp để mà tu hành. In the Buddhists emphasize doing or execution. Bên Phật giáo là chúng ta chú trọng cái làm, chứ không phải là nói, as opposed to talking. In executing, we can choose many different methods of execution. Khi mà làm thì có nhiều phương pháp để mà làm. And it turns out in Buddhism there are countless dharma doors you can use to practice. You can choose to go through. Lúc mà thực hành thì Phật giáo có nhiều vô tận, vô lượng cái pháp môn để mà chúng ta có thể chọn để mà thực hành. These dharma doors arise from potential and conditions. Những cái pháp môn này nó được truyền ra theo cái duyên và theo cái căn cơ của chúng sanh. And there are major dharma door versus secondary dharma door. Sẽ có những cái pháp môn, có cái pháp môn chính và pháp môn phụ. Okay. The worldly doctrine, the non-Buddhist doctrine, they advocate we should place our faith in a something called supreme being. Bên những cái tôn giáo khác ngoài Phật giáo đó, thì họ chủ trương chúng ta phải đặt lòng tin vào một cái vị tối thượng, tối cao. Okay. And in contrast, in Buddhism, we advocate placing your faith in the supreme self. Ngược lại, bên Phật giáo thì chủ trương chúng ta nên đặt cái lòng tin vào cái ngã tối thượng. Okay. Basically, the non-Buddhist faith advocate that you should submit to someone else. Những cái tôn giáo khác, người ta chủ trương là chúng ta phải tùy thuận với một cái cá nhân khác, một cái nhân vật khác. Whereas in Buddhism, we advocate that you should have faith in yourself. Ngược lại, bên Phật giáo thì chủ trương là chúng ta nên đặt cái lòng tin vào chính mình thôi. Don't have to go outside of yourself. Không cần ra khỏi mình. Or do not be deluded by all these images of the Buddhas and the Bodhisattvas and so on in Buddhism. Nên quý vị vào chùa thấy những cái hình tượng của Phật Bồ Tát với những cái vị thiên thần thì đừng có nghĩ rằng là cái đó ngoài, là cái đó là những cái mà quý vị phải cần chạy theo đâu. Those are not the things you need to chase after. Okay, all those are these images are they symbolize the Buddha of the self nature. Những cái hình tượng này nó tượng trưng cho cái Phật tính của mình, Phật của cái tính mình. And in particular, the sutras and scriptures, the Buddhist canon, represent, they symbolize the inherent wisdom that you already have. Ngược lại, những cái kinh điển đó, mà trong Phật giáo có đó, họ chỉ nhắc lại, họ chỉ khơi lại cho quý vị, nhắc lại quý vị biết là cái trí huệ mà quý vị đã có sẵn rồi, chứ không có gì lạ đâu. This is nothing new. This is nothing I'm telling you that's new to you at all. Những cái gì tôi giảng ngày hôm nay, những kinh tôi giảng, những cái gì tôi giảng cho quý vị nghe đó là quý vị đã biết sẵn rồi. All I'm doing is I'm reminding you that I'm reminding you of your hidden treasure that you already possess, your inherent wisdom. Hành chúng tôi
chỉ nhắc lại cho quý vị biết là cái trí huệ mà quý vị đã sẵn có rồi. Okay? The Buddhist doctrine is that we should try to understand the mind and see our own nature. Thành cái chủ trương của bên Phật giáo là không nên chạy ra ngoài. We don't advocate you go seeking outside. Okay. Tất cả những cái phương pháp tu luyện bên Phật giáo nó đều nhấn mạnh là chúng ta phải không cần chạy ra ngoài, mà phải hiểu cái tâm và kiến tánh. Okay. It is not easy to understand the mind. Cái tâm nó khó mà hiểu, khó thấy được cái tâm, khó hiểu được cái tâm lắm. Because it's not something that you can analyze and dissect and study. Cái tâm là cái mà quý vị không có thể nghiên cứu được, không có thể so sánh được, không có thể suy luận ra được. The mind, okay? The mind, if you understand the mind, is the reason that we cannot understand the mind. Cái lý do mà chúng ta không hiểu được cái tâm của mình, is because we are confused. Tại vì chúng ta bị mê muội. And therefore, in order to understand the mind, thành ra quý vị muốn hiểu được cái tâm, what is the requirement for you to understand the mind? Cái điều kiện mà quý vị phải cần có để muốn hiểu được cái tâm mình là cái gì? What's the first requirement? Does anyone know? What is the first requirement for you if you wish to understand the mind? What is the first requirement? Does anyone know? Có ai biết cái đó không? Be aware you have one. Phải ý thức rằng mình có một cái tâm. Okay? You jumping the gun text. Ông này ông nhảy hơi lẹ. Okay. You too fast. Okay? What is the requirement? Yes? Hả? Cái gì? Tình. Okay. When see, I asked you a trick question and no one caught it, so I had to ask you. Tôi hỏi khó khăn cái gì mà quý vị không để ý cho nó. That was a trick question, because this is what people talk about a lot. You see this written a lot everywhere, but no one pays attention to what the meaning, to its meaning. Cái nào là cái mà nhiều người, quý vị đọc sách nhiều chỗ nêu ra như vậy, đó là phải hiểu cái tâm, biết cái tâm. Đọc cái này, you can read this and in all the Buddhist scriptures. Okay? And no one really understands, no one really knows what understanding the mind means. Cái hiểu cái tâm á, minh tâm á, là ý nghĩa sao? Không có ai hiểu cái ý nghĩa của minh tâm là gì hết. No one really understands it. You know why? Tại sao? Because the mind here refers to your true mind. It's not the mind that you think. Not your thinking mind. Khi mình nói về minh tâm á, hiểu cái tâm này á, thì đang chỉ cái tâm mà chân thật của quý vị, không phải cái tâm mà quý vị đang dùng để suy nghĩ. It's not the mind you use to discriminate. Không phải cái tâm để quý vị dùng để mà suy nghĩ là oh, I like this, I do not like that. Tâm mình phân biệt nó là tôi thích cái này, tôi không thích cái nọ. Không phải cái tâm đó. It's not that mind at all.
It's about the true mind of yours. Cái tâm này cái tâm thiệt sự của quý vị. Okay? The first requirement is that you must believe that you possess a true mind. Cái điều kiện thứ nhất là quý vị phải cần có là quý vị phải tin rằng, hoàn toàn tin tưởng rằng quý vị có cái tâm mà chân thật, which is not the same as your false thinking mind. Và cái tâm chân thật này nó không phải là cái tâm hư giả mà quý vị đang dùng bây giờ. The false thinking mind that you depend on right now is not the same. Cái tâm chân thật đó nó khác biệt với cái tâm mà quý vị đang dùng để suy nghĩ. Cái tâm mà quý vị đang dùng mỗi ngày, hai cái nó khác nhau. That is very hard for you to accept. Cái này là cái khó khăn mà cái người thường không thể chấp nhận được. How can you buy into the fact that you dependent on something that is erroneous? Làm sao quý vị sẽ có thể chấp nhận được rằng cái tâm mà quý vị rất hãnh diện, quý vị đang ỷ lại vào đó là một cái tâm không nên ỷ lại. You should not depend on that at all. Who's willing to accept that? Ai đồng ý với như vậy? Ai sẵn sàng chấp nhận gì đó không? Raise your hand, please. One brave soul, two brave souls. The rest of you, three brave souls, four, five. Okay. The ordinary people will not be able to accept it. Người thường không thể nào chấp nhận cái chuyện này được. Okay? This is what makes Buddhism so difficult for the lay person. Bởi vì cái Phật giáo nó khó mà dạy người thường như vậy đó. Because it's telling you about things that you find very hard to accept. Tại Phật giáo mà cái chánh giáo đó là đang nêu ra những cái chuyện mà quý vị khó mà chấp nhận, rất khó mà chấp nhận. Okay? Any questions about that? Okay. Yes. Tấm lòng. Tấm lòng là cái gì? Cái lòng thương yêu của mình. Cái lòng trìu mến của mình. Đúng không? Phải cái lòng đó không? Lòng là tình cảm chứ gì? Không? Okay. She asked a question. What is the difference between the mind? Cái tâm là thật tâm là tâm phân biệt đó hả? So what is the difference between the true mind and emotions like love, like friendship, okay, like liking someone? What's the difference between that true mind and emotions? The true mind is free from emotions. Cái thật tâm nó không có tình cảm ở trong. Do you then become stone and wood? Insentient then? Nếu như vậy cái thật tâm thiệt ra nó không có tình cảm, nó chỉ là cỏ đá thôi hả? What do you think, Carol? Is the true mind like that? Free from emotions? But the true mind, if it has no reaction to anything, then isn't it just stone and wood? Nếu cái tâm mà hoàn toàn không có tình cảm thì không phải là chỉ là đá, cả cỏ với đá thôi hả? Ru Ching, 你想什么？你的正信是没有什么感想。那么你的真心是不是只是木头，只是石头？是不是？
Let me make a differentiation for you. Phân biệt cho quý vị biết. Your emotions or your karmic retributions, cái tình cảm của mình là cái nghiệp báo của mình, cái quả báo của mình. You have your emotions towards someone because in the past you caused that person emotions. Now you experience emotions towards that person. Cái tình cảm quý vị có một người khác đó, phần lớn là từ cái nghiệp báo của mình lúc trước. Trong quá khứ mình đã tạo tình cảm với người đó rồi, đã từng có rồi, bây giờ mình có lại. Okay? So it's called karmic retribution. Đó gọi là cái quả báo của mình. You know, for example, in the Sutra, trong kinh Lăng Nghiêm đó, có kể cái chuyện là ngài Ananda. There's a story of Ananda, one of the Buddha's foremost disciples in erudition. Ngài Ananda là một ngài đệ nhất về erudition, đa văn, nhất đa văn. Thì trong đó kể cái chuyện là ngài gặp một cái người con gái của một vị kỳ nữ. So Ananda encountered the daughter of a prostitute, who herself is a prostitute. Con gái của một vị kỳ nữ, thành cũng là làm kỳ nữ thôi. Okay? And the moment she saw him, she was madly in love with him. Cái người kỳ nữ này đó là một người là người đàn bà mà khi gặp ngài Ananda một cái mà mê mệt. Là chuyện rất là lạ. It's very strange for a prostitute to fall in love with someone. Chuyện một người kỳ nữ mà yêu đương một người đàn ông là một chuyện rất là hiếm có. If you ever become if you ever know about that profession at all, you're not supposed to have any emotions. Cái nghề đó là nghề không được có tình cảm. Họ sống nếu mà có tình cảm thì không thể nào làm cái nghề đó được. You know what kỳ nữ means? Okay? And this prostitute here saw Ananda and she fell head over heel for him. Gặp người kỳ nữ mà gặp người đàn ông, người thầy tu nữa, mà mê người thầy tu, mê mệt người thầy tu. Why is that? Tại sao như vậy? Because they've been loving husbands and wives for 500 lifetimes already. Tại vì 500 kiếp rồi họ đã từng làm vợ chồng thương yêu với nhau. That's how deep the emotional attachment is. Bởi cái tình cảm đó, cái tình thương đó, cái yêu đương đó, nó sâu đậm như vậy. Any questions? Ai thắc mắc gì không? And that's an example for you to tell you that your emotions are basically a retribution from the past. Ta nói quý vị nhớ lại, những cái tình cảm quý vị có đó là cái tình cảm nó được khơi dậy do những cái nguyên nhân từ quá khứ. It includes not only love between men and women, but also between you and your children. Chẳng hạn như không phải tình cảm riêng người đàn ông đàn bà với nhau không, mà những cha mẹ với con cái đó là cũng là từ một tình cảm từ xưa rồi. It's from prior lifetimes as well. Okay? All right. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay. Now going back to the point. Yes. Yes. I'm just wondering if there must be some times when if you explain every kind of attraction or relation between the people that you currently have is due to prior relations. Yes. Like, do you ever meet new people that you've never had relations with? Like, there must have been a beginning to that, or it's not like everybody has a closed set of people that they can relate to, right? There must be some open-endedness. Yes, of course. There are conditions will arise for you to create new emotional attachments. It could be another type of retribution that has nothing to do with emotions, and you get together again to resolve those conditions, and then you develop emotional attachments. So it's secondary by nature, and then it grows from there.
Okay, it's not the primary force, but it can develop. Does it make sense? It's not the main driving force, but it develops on a secondary basis. Okay, because the conditions are right. For example, give me a concrete example. For example, you work. You worked at work. You work in a company, and you find yourself often going over to help a certain person do his or her job. Okay. Chẳng hạn như quý vị có công việc việc làm ở sở, rồi bỗng nhiên quý vị cũng như có một cái người trong công đồng nghiệp mình đó, quý vị thường tới giúp người ta làm việc. Okay. As you help that person over time, the yin and yang happen, and you develop some emotional attachment. Rồi vì cái chuyện giữa nam và nữ thân cận nhau như vậy thì có những cái tình cảm nó tự động nó sinh sôi nảy nở. What you don't realize is in a prior life, the reason you help that person is that you only paying off your debts. Quý vị không biết rằng nhiều khi trường hợp là khi mình tới giúp người khác trong đồng nghiệp đó là tại mình chỉ trả lại cái nợ người ta đã từng giúp mình rồi. Okay, that's all there is to it. Before in a private life, both of you were men. Một đời trước quý vị hai người đàn ông giúp nhau trong việc công ăn việc làm. Now one of the men becomes a woman. And now you repay that assistance. Rồi bây giờ kiếp sau thì một người đàn ông thành người đàn bà, rồi thở trả lại cái nợ giúp đỡ nhau như vậy. And then now you have the yin and yang in action. Okay, that's why emotional attachment develop. Okay, lúc đó thì tình cảm như nó sinh sôi nảy nở ra. Okay, not that I have anything against homosexuality. Okay. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. Yes. You start thinking about it, it's really a big mess, isn't it? Very comic attachment. There's no beginning, there's no end. It's in the flower, the Avatamsaka Sutra. It's called Trùng Trùng Duyên Khởi, meaning Trùng Trùng Yuan Chỉ. So it's so dynamic, happening at the same time in all directions. That's why you cannot tell where something begins and where something ends, because it's continually evolving. It's not only one or two, but it's also more conditions, more of this distribution happening at the same time as well. It's very difficult to see. Only the Buddha can see all these relationships. No one else can see it totally. Chỉ có Phật mới thấy được cái sự liên hệ giữa cái hậu với quả này thôi. Chứ còn không ai thấy nổi hết. No one else can. Only Buddhas can see clearly. That's all. Okay? We got a question from the Skype. Yes. They were asking how we can cut off our love. How can we cut off love? I have to figure it out. Có câu hỏi làm sao mà chặt cái tình ái tình bây giờ? What do you think? Sao mà chặt ái tình bây giờ? I'm talking about emotional love. I mean sexual love or love between a parent and a mother and a child. Can you clarify? I'm buying time. You know that. You notice that. Tôi đừng suy nghĩ. All of them. All of them. Hey, at least give me some time. Tôi hỏi là giữa cái tình thương giữa cha mẹ hay là giữa nam nữ hay sao? Tôi đừng câu giờ mà không cho tôi câu giờ được. Di Lặc nghĩ sao? Sao chặt cái tình thương bây giờ? She says, just follow the Buddha's teaching. Look at the man as your father, and the woman as your mother. If they're older, if they're younger, then you look at them as your sister or your brother. Hoặc nếu họ trẻ hơn mình, cả khoảng bằng tuổi mình, thì mình coi nó là anh em của mình, anh chị của mình, anh em của mình. Okay? You get that, Jasmine? Okay, very good. Now,
You buy that? Nghe được không? Would that work? Maybe. There's always Oedipus complex and all those things as well, right? It doesn't end there. Cũng chưa được nữa, cũng chưa xong nữa. How do you cut off love? Làm sao mà chặt cái tình ái bây giờ? Làm sao chặt ái tình bây giờ? Là sao? She says, another way the Buddha taught in Shrangama Sutra is that Matangi's daughter was met in love with Ananda. So the Buddha says, "What do you like about him?" She says, "I like his eyes." He said, "Okay, fine. I will pluck his eyes and give them to you." He says, "No, it's no good when it's not when it's outside." The Buddha says, "So then, what else you love about him?" He said, "I love his mouth." I said, "Then I will cut his lips and give them to you." He said, "No, it's no good when you cut them off." And so from body part, the Buddha showed to Matangi's daughter that she's attached with her different body parts that are meaningless. So it's a form of teaching about the body being impure. That's what Ru Le says. Okay. No, you have to backtrack a little bit. Quý vị phải trở lại chuyện này. The fundamental thing is this. Okay. You ask people about love. Sự thật quý vị như vậy nè. Khi quý vị nói về cái chuyện mà tình cảm, ái tình, people like it. People like those emotions. Người thường thích những cái tình cảm đó. Am I correct? Who likes that thing called love? Ai thích cái tình, ái tình, tình thương đó? Giơ tay tôi coi. I know it. Raise your hand. Let me see. Only 3 or 4 people like love. My mind too. My mind. Very good. Okay. Because it's nice, isn't it? It's a wonderful feeling. Tại vì cái tình cảm đó, nó rất là đặc biệt, phải không? Am I correct? It's nothing like it. Am I right? You know, you can get full, but it's not the pleasantness of being full versus being in love is not the same, right? Tại cái ái tình đó là cái mà làm chúng ta sung sướng nhất, right? Agree or disagree? All agree, right? It's such a pleasant thing. It's such a beautiful thing. Like that song says, love is such a beautiful thing. Những cái bài ca nói ái tình là cái mà nó rất là đẹp quá, đẹp tuyệt vời. Isn't that right, Lan? Yeah? Wonderful, right? Then why do you want to cut it off? Tại sao chặt nó làm cái gì? Please tell me. If it's so wonderful, why do you want to cut it off? Please explain that to me.
Especially you left home people, you who are cultivate, những cái người đang tu, mấy người đang người xuất gia đó, tại sao chặt nó hay mà nó đẹp nhưng mà tại sao quý chặt nó làm cái gì? Yes. He says, I want to end birth and death. I don't want to come back again. This guy is boring. Ông này chán vậy sao? And we're talking about a beautiful thing. He's talking about ending birth and death. It's not even related. Hai cái nó không liên quan gì với nhau hết. Yes. You have a hard time. Let me tell you, if lay people, if non-Buddhist people ask you this question, you better be able to answer this. If your boyfriend, your girlfriend, your husband asks you this, you better be able to answer this. Okay? Yes. He says, when I'm loved, I feel very good, but then it makes me selfish. Ích kỷ chỗ nào? So now you want to share that person with someone else. What's wrong with that? Thì không chia đâu có sao đâu. Nothing wrong with that, right? I mean, who would want to share the good thing with someone else? Mình chia làm cái gì? Cái hai mà hay đẹp nhất của mình tại sao mình chia ta làm cái gì? Why would you want to share it? Why? What? Come on. You can't fool me. If it's that great, why would you want to share it? Nếu thiệt sự mà nó tốt, nó hay, tại sao mình chia làm cái gì? What? Of course not. Đương nhiên là không muốn chia rồi. I don't buy the fact why she won't share it. Right? Why would you? There's nothing wrong with not sharing. Tôi nghĩ cái chuyện mà không chia là chuyện rất là thông thường. These people are so confused. Yeah. Okay. I don't buy it. I don't buy her reasoning. He says it's temporary and it's going to change. I said, that beautiful thing called love, cái mà tình thương, cái mà tuyệt vời tên là tình thương, makes you feel good. Nó rất là làm cho quý vị sung sướng, right? Let's say, I think something that most of you understand is, let's say, you in love with someone. Cái mà quý vị hiểu được là quý vị đang thương yêu một người khác, right? That nice feeling there is not easily replicated with others. Cái tình cảm tình thương giữa quý vị một người khác đó, nó khó mà có thể thế người thứ ba vào mà có cái tình cảm như vậy. Am I correct? Right? That's why you're in love. Am I correct? No? Đồng ý như vậy không? Có Ngân, don't raise your hand. She doesn't know. She doesn't know what we're talking about. Yeah? Bà này bà không biết cái chuyện tình yêu ha. Coaching, don't raise your hand. Okay. I'm talking about for normal people. When you're in love, it's a beautiful thing. Tức mình yêu thương người ta, cái tình cảm nó rất là đặc biệt. Agree. Don't raise your hand. Just nod your head discreetly. Yeah. Okay? We all agree, right? Agree? Đồng ý không? Cái tình thương đó, nó rất là sung sướng, làm nó đặc biệt cái sợ. Yes? And what happens when you fall out of love? Have you thought about that? Have you experienced that? Bây giờ tôi hỏi quý vị, cái tình cảm, cái tình thương nó nồng nàn, nó sung sướng như vậy đó, rất là tuyệt vời. Rồi tôi hỏi một cái số người quý vị đang đồng ý với tôi là nó tuyệt vời như vậy. Chuyện gì xảy ra khi quý vị hết thương yêu người ta? What happens when you fall out of love? Miserable. Khổ sở dễ sợ. Right? You know what the feeling is, right? Okay. So you have to be smart when you talk about love.
Are you talking about that moment or are you talking about the whole picture? Is that person going to be there with you forever? Cái sự thật về cái tình thương, ái tình đó, là như Lan nói này chỉ tạm thời thôi, nó đâu phải là thường xuyên đâu. Okay, I tell you this. You may be in love, but as soon as you get married, it's not the same anymore. I know. Yeah, you guys who are not married, you don't know what I'm talking about. When you get married, it just dies. I'm kidding, of course. For most of us, right? I mean, for most of us, it dies. Yeah. Thì thật là cái tình thương nó thay đổi. My point is that the feeling of love changes. It's not the same. Does not remain the same. Tôi đang đùa quý vị. Cái ý tôi muốn nói quý vị nghe. Cái ái tình, cái tình thương đó nó sẽ thay đổi. Nó không có tồn tại lâu. It doesn't last very long. That's the truth. What happens is that we fool ourselves. Only remember the good moments and do not want to admit the bad moments. Sự thật là tâm chúng ta chỉ chọn, có sự cái tuyển chọn, mình chọn nhớ lại cái mà nó êm đẹp, cái mà hay, chứ mình không chịu nhìn cái xấu. That's how you stay married. Đó là bí mật để mà không có ly dị. So quiet today. Không ai nói gì hết. The point I'm trying to make is this. For most people, you choose to fool yourself in believing love is wonderful when it ceases to be wonderful. That's my point. Chứ thật là như vậy này. Cái người thường đó, họ chọn chỉ nhớ lại cái tuyệt vời của cái ái tình thôi. Khi mà ái tình nó không còn tuyệt vời nữa. It's an illusion. Nó không có thật. Anyone not disagreeing with me? Có ai không đồng ý với thầy không? Anyone who doesn't disagree. Let me rephrase it. Anyone violently disagreeing with me? Admit it. We like to fool ourselves. The fact of the matter is that we choose to remember and place high values on those wonderful moments when they're no longer there. Cái con người mình á, là thích chọn nhớ những cái giây phút tuyệt vời đó. Lúc nó đã biến mất rồi, nó đã hết rồi. Mình mới còn muốn nhớ nó như thế. So it's now memory that plays a big part in these emotions. Cái nhớ của mình đó, nó tạo những cái tình cảm đó. Agree or disagree? I open the floor for discussion, including the Skype discussion as well, because they started it. Yes. I mean, is it really for lay people? Is that really the goal to totally cut off love? Isn't that No. a left-tone person? That's your goal, maybe, but. No, who says lay people must cut off love? Are you crazy? You lay people because of love. How can you cut it off? You choose to be a lay person because you indulge in emotional attachments. Cái người tài gia là cái người mà chọn đi đeo đuổi những cái ràng buộc của tình cảm. Everywhere you look around in a lay person's life is all emotional attachments. Những cái nghĩ coi cái người tài gia đó là cái người nhìn bất cứ những gì xung quanh đó là toàn là những cái ràng buộc của tình cảm không. Think about it. Aslan,
If you think about, if you ever consider leaving the home life, this is what you need to undo, all these emotional attachments. That's all you have. It's not money, it's not the car, it's not the house. It's all the emotional attachments you have. Quý vị khi chẳng quý vị những người mình xuất gia, hỏi những kinh nghiệm những người xuất gia, người ta khó khăn, người ta không phải là cái tiền bạc, không phải là nhà cửa hay là xe cộ. Khó khăn nhất của họ là những cái dây nhợ tình cảm của họ chặt không có được. Okay. Questions or comments? Ai kiến thắc mắc gì không? On Skype. Yes. It makes it so that the comment was it makes it so that we can't concentrate or cultivate. No, it's not that bad. Yes, it is. Cái tình cảm dây nhợ nó làm cho mình khó mà chú tâm. That's right. The fact of the matter is your emotions have a way of disturbing your concentration. Cái tình cảm nó khơi lên làm chúng ta mất cái chú tâm. Agree, disagree? Đồng ý là không? Yes? Đồng ý, có người đồng ý. Okay. So lay people's lives revolves around, okay, creating emotional attachments. Cái người tài gia đó, họ tạo những cái dây nhợ tình cảm đó. Thành họ mới ở nhà. That's how they stay home. Because they value emotional attachments. Cái người tài gia họ coi trọng những cái dây nhợ tình cảm. Okay? So if they fall out of love, they find someone else to fall in love again. Chẳng hạn như họ thất tình, họ kiếm người khác để yêu thương người khác. They create new ones. Tạo tình cảm mới, dây nhợ mới. Because it feels good. Tại vì thích cái tình cảm đó. Okay? So far so good? Yes? So I'm wondering that since, for lay people, we're not advocating that everybody become monastic, and lay people, and for lay people, forming loving relationships is an important part that they're not supposed to totally cut off. So is there a proper or better way to love the lay people versus, less healthy ways or less ways that are more conducive to cultivation? Okay, so we all agree. I hear no violent objection to the fact that lay people value emotional attachments. Tôi mới chứng minh cho quý vị, nửa tiếng nó chứng minh cho quý vị rằng á, là cái người tại gia đó quan trọng những cái dây nhợ tình cảm. Họ thích cái dây nhợ tình cảm. Okay? Okay. As long as you value emotional attachments, okay, then you accept that you must suffer when your emotional attachments are not met. Nếu quý vị đồng ý quan trọng cái dây nhợ tình cảm đó, okay, thì quý vị, cái mặt ngược của quý vị, the flip side of that, cái mặt ngược bên kia là khi quý vị không có cái dây nhợ tình cảm đó, quý vị rất là buồn. Agree or disagree? Đồng ý hay không đồng ý? So your life as lay person is you accept that their moments are pleasurable moments and their moments are unpleasurable. Thành khi mà quý vị chú trọng những cái dây nhợ tình cảm đó, quý vị chấp nhận cuộc sống của mình đó, lúc là rất là sung sướng, có được biết yêu biết thương,
Rồi lúc mà không được yêu thương rất là khổ sở. Cái đó là cuộc sống của người tại gia, là chấp nhận cái sự vừa sướng vừa khổ. So in other words, I just proved to you that lay people's lifestyle is that you accept the fact your lifestyle has both good feelings as well as bad feelings. You accept that. Okay? There's no reason for you to cut off love. Không có lý do nào, thì không có cần có lý do, không có thực sự có lý do nào để muốn chặt cái tình cảm nó làm cái gì. Because you value it. Don't talk to me about severing love until you find love to be unpleasant. When the unpleasantness of being loved outweighs the pleasantness of being loved, that's when you can cut it off. Chỉ khi nào cái khổ sở trong cái yêu đương đó mà nó nặng hơn cái sự sung sướng trong cái yêu đương đó thì quý vị mới chặt nó được. Any questions? Ai thắc mắc gì không? And that's the recipe for cutting off love. You cannot cut it off unless you find love to be more detrimental, to be more unpleasant than pleasant. Quý vị chỉ chặt nó được khi nào quý vị thấy cái ái tình đó nó khổ sở hơn là nó sướng. The people in love may feel miserable when they're not together with the person they love. Cái người mà biết yêu thương đó, khi mà không có với người thương mình thương ở bên cạnh đó, rất là khổ sở. Think about that. You have to go to work. Phải đi làm, một ngày phải làm 8 tiếng đồng hồ. So you're miserable for 8 hours. Tức là tại vì xa cái người, không được gần gũi cái người thương yêu mình á, trong 8 tiếng một ngày, tới 10 tiếng một ngày, tới 10 tiếng, 8 tiếng, khi mình đang yêu thương đó, 10 tiếng đến 8 tiếng đó, mình đang khổ sở. Think about it. You're miserable for 8 or 10 hours a day while you are in love. And then after your loved one comes back from work, she's tired. How much time you think you can spend together being in love? Bây giờ cái người đó, mình đang thương người thương của mình đó, về nhà sau khi làm việc 8 giờ đến 10 giờ, mệt mỏi. Mình có thể thương người ta được bao lâu? I'm proving to you that because you're refusing to face it. Tôi đang chứng minh cho quý vị thấy là quý vị không chịu chấp nhận cái chuyện đó thôi. I'm proving to you that your existence, our existence, being in love, the thing you feel to be so pleasant, that's so beautiful and so wonderful, is more unpleasant than pleasant. Time-wise. Tôi mới chứng minh cho quý vị thấy, khi mình thương yêu người ta, thì cái thì giờ mà chúng ta khổ sở đó nhiều hơn là thì giờ chúng ta sung sướng. You agree with that or disagree? I'm not saying, please don't misunderstand me. I'm not saying you should not fall in love. Tôi không nói là quý vị không nên yêu đương. I'm only reminding you to face the facts. Tôi chỉ nói quý vị biết là sự thật là như vậy. Okay? As long as you feel that those pleasurable moments outweigh the unpleasant moments, by all means, be in love. Nothing wrong with that. Okay? Thành tôi nói quý vị, chỉ nói rằng là nếu như quý vị cảm thấy rằng những cái lúc mà mình sung sướng đó nó quan trọng hơn những cái lúc mà mình khổ sở đó, thì đâu có sao đâu. There's nothing wrong with being in love. It's only when you feel that the unpleasant moment outweigh the pleasant moment, that's when you have the chance to cut it off.
Chỉ lúc mà quý vị cảm thấy lúc khổ sở nó nhiều hơn, nó nặng hơn là cái phần sung sướng, thì lúc đó quý vị mới chặt nó được thôi. Lúc đó mới có lý. Then it makes more sense to try to cut it off. Okay? So it's no fixed formula. It's different from person to person, from different phases of your life. Thành ra không phải ai cũng giống nhau đâu, mỗi người mỗi khác. Rồi ngay trong người nữa, cái cuộc đời mình nó qua cái giai đoạn nó khác nhau nữa. Okay? So there's no one answer for that. How do you sever love? Thành có cách nào mà nói một cách gọn dễ dàng làm sao mà chặt cái tình ái. My answer is that if love is good, then stay in love. Nothing wrong with that. Tôi trả lời rằng là nếu như mà yêu thương mà nó có lý thì cứ yêu thương đấy, đâu có sao đâu. There's nothing wrong with it. Whenever you get to the point where love doesn't make sense anymore, then you can talk about severing it. Lúc mà quý vị thấy mà tình thương nó còn không có lý nữa, thì lúc đó nói chặt nó mới được. Okay? And when you choose to want to sever love, okay, there is a methodology. There are many ways to sever love. Lúc quý vị muốn chặt nó thì có nhiều cái phương pháp để mà chặt cái tình cảm đó. It can be done. Làm được. Okay? Well, it takes the sincere desire to sever it because you find it to be not desirable. Quý vị có rất nhiều phương pháp để mà chặt cái ái tình, cái tình thương đó. Với điều kiện là quý vị thực sự nghĩ rằng cái tình thương đó nó không có tốt đẹp như mình tưởng đâu, thì có thể làm được. Okay? I say that because it has been done before. Tôi nói đó không phải là nói suông đâu, mà đã có nhiều người đã làm như vậy rồi. I know a lot of people have done it already. Có nhiều người tôi biết nhiều người đã làm như vậy rồi. Okay. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Does it answer the question on the Skype? Is it okay with that person or they still have questions? Yeah, she said yes, thank you. So I think you answered the question. Okay. So going back, to understand the mind. Okay, what's the requirement? Your requirement is that you must, going back to this point, a very important thing here. I need to stress to all of you today. The phrase is to understand the mind, to see one's own nature. On slide 27, tấm 27, nói là minh tâm kiến tánh. Minh tâm là gì? We talked about understanding the mind, meaning that you understand the true mind. Tâm là cái thực tâm, cái tâm chân thật của chúng ta có đó. Okay? Nó không phải cái tâm phân biệt, cái tâm yêu đương. This true mind is not the discriminating mind, it's not the mind of love. Alright? Okay, so you must believe there's something called the true mind. Có cái tâm thực sự mà quý vị có, gọi là thực tâm. But you don't know how to use it, mà quý vị không biết dùng nó. Okay? Alright. In order for you to understand this true mind, nếu quý vị muốn thật sự mà minh tâm, minh cái thực tâm này, okay? Then there's one thing that you must face. Nên quý vị phải cần chấp nhận một cái sự kiện này. Okay? The fact is that you, by relying on your thinking mind, cannot possibly understand, comprehend your true mind. Sự thật là như vậy. Nếu quý vị tiếp tục dùng cái tâm suy luận của quý vị, cái tâm tính toán của quý vị, cái tâm suy nghĩ của quý vị đó, để mà hiểu cái thực tâm này, thì quý vị không thể nào hiểu nó được. You cannot understand it.
Any questions? Ai thắc mắc gì không? Questions? Comments? Huh? The fact of the matter is that you are so dependent on your thinking mind that you try to use it to understand things. Sự thật tôi muốn nói nêu ra cho quý vị để ý như chuyện này nè, là quý vị hoàn toàn ỷ lại vào cái tâm suy nghĩ của quý vị để mà hiểu tất cả mọi sự kiện. That is why you cannot understand the mind. Vì vậy quý vị không thể nào hiểu được, không thể nào minh tâm được. This is the mind you use to convince yourself it's okay to do that. Cái này cái tâm mà quý vị đang dùng để mà tự thuyết phục là mình nên làm như vậy. Based on your understanding, dựa vào cái sự hiểu biết của quý vị. That's the same mind that prevents you from seeing your true mind. Cái tâm đó là cái tâm giả, nó khiến cho quý vị không thể nào thấy được cái tâm thật của quý vị. Here's a warning signal. Cái này là cái mà quý vị phải chú ý tới. This conscious mind is so sure that it's right. Cái tâm này, cái tâm giả này, nó tự thuyết phục là nó là đúng. And that your good know advises is wrong. Và phần thứ nhì nữa, nó nghĩ nó là đúng và người thiền trí thức của mình là sai. That's a sure formula for failure. Nếu quý vị vào cái thế đó, cái thế là nghĩ là mình đúng và cái người thiền trí thức mình là sai á, thì quý vị đang lầm. Then you are wrong. Any questions? Ai thắc mắc gì không? This is very unpleasant. You talk about this, it's very difficult to explain to you. Cái này nó khó khăn mà rất khó giảng nghĩa cho quý vị biết. Because the more I explain to you, the more you feel, the more you find it insulting. Càng nói càng rõ thì quý vị càng thấy khó chịu. Yes. I don't see anything insulting about it. But here's the thing: you can't access your true mind with your regular mind. You can't. No way. So, in order to access it, you have to practice methods under someone else's direction because you don't know it yourself. Methods to make the true mind emerge. You have to do something. And it's not thinking. So it's something else, like it's sitting in meditation or whatever else there is. Like I don't know what other method there would be. Yeah. Maybe just, I believe there is a method. If you work incredibly hard for long periods of time, I think that your personality just kind of disappears for a little bit of time. No, I think that's a way to access your true mind. You need the proper methodology. Quý vị muốn thấy cái thực tâm, cái minh tâm, quý vị thực sự muốn minh tâm, phải có cái phương pháp.
You need the proper way of doing it. Phải có người dạy quý vị phương pháp đó. You cannot invent it yourself. Quý vị không thể nào tự chế ra được. Okay? So that's why all the good cultivators, you know what they have? The good cultivator has something in common. They always recognize they're following a teacher. Quý vị biết không? Tất cả những cái người mà có công phu tu đó, họ đều đặt lòng tin vào một cái người thầy. They don't cultivate by themselves. Họ không tu một mình đâu. Okay? And then the ones who are blessed, còn cái người mà có phước đó, they draw near a good knowledge advisor. Cái người mà có phước đó, thì có đủ phước để mà tới được người thầy dạy. Người mà có người thầy dạy tiến bộ rất là lẹ. Those who draw near the good knowledge advisors progress very quicker than otherwise. Cái người mà có người được thân cận được người thiện tri thức á, thì tiến bộ lẹ hơn là cái người mà không thân cận thiện tri thức. Okay. So the bottom line here is for you to understand the mind. Nói tóm lại, khi muốn hiểu, muốn minh tâm. Okay. Then those who are closer to understanding the mind are more humble. Là những cái người mà càng tới gần cái cảnh giới mà có thể được minh tâm, có thấy được cái tâm mình, hiểu được cái tâm mình, mấy người đó rất khiêm tốn. They're truly humble. They're truly modest. They're not so sure that they know. Họ cần khiêm tốn tại sao? Họ biết rằng là họ không hiểu như họ tưởng đâu. Họ thực sự họ tin như vậy. It's a very profound statement. It's a very annoying statement because you don't know what I'm talking about. When you get there, then you know what I'm talking about. Cái này nói khó hiểu. Khi vì tới càng ngày càng tới gần sẽ thấy cái trạng thái như vậy. Càng ngày mình càng không dám chắc chắn nữa. You become so less sure of yourself. Right now, you feel that you're so sure, you know what to do. You don't know what you do. Hẳn như bây giờ nếu vì chắc chắn quý vị là tôi biết chắc chắn tôi cần làm cái gì đó, thì thiệt sự quý vị không biết. Those cultivators who say, I know exactly what I must do, they're confused like hell. They don't even realize it. Những người đang tu mà nói tôi chắc chắn tôi làm đúng, tôi đang biết cách làm mà. For example, they say, all the patriarchs says, I recite the Buddha's name. Người ta nói biết bao nhiêu tổ sư nói chỉ cần niệm Phật thôi. That's what I do every day. Mỗi ngày tôi niệm Phật. Có gì sai đâu. There's nothing wrong with that. What they don't realize when the patriarch says, I recite the Buddha's name, they say, recite the Buddha's name in a certain way, not the way they do it. Tôi giảng cho nghe, những cái người mà như tổ sư mà nói niệm Phật á, tổ sư nói là niệm Phật với cái phương pháp này, chứ đâu phải ai cũng niệm Phật được đâu. I've seen so many people reciting Buddha's name all their lives, they got nowhere. Tôi gặp biết bao nhiêu người tu cả đời luôn, 10 năm, 20 năm, 30 năm niệm Phật, không đi tới đâu hết. I used to be a nun here that recited Buddha's name for 50 years. Trước mắt quý vị đó, trước đây có một sư cô trong chùa này đã từng niệm Phật đã 50 năm trời rồi. 50 năm trời. Think about this. This is a professional.
reciting Buddha's name for 50 years. And got nowhere. Kẹt dậm chân một chỗ. 50 năm mà không biết. 50 năm trời của cuộc đời mình dậm chân tại chỗ mà không biết. Okay? Once you understand your mind, then you can see your own nature. And that's what the bullet here on slide 27 means. Bởi cái tấm 28 này nói là minh tâm kiến tánh có nghĩa là như vậy. Một khi mà quý vị thấy được cái tâm mình, ta sẽ khi mà hiểu được cái tâm mình sẽ kiến được cái tánh, sẽ hiểu được cái Phật tánh là cái gì. You can see your Buddha nature once you reach there. Okay? It's that simple. There's nothing complicated about it. All you have to do is understand your true mind, then you see, then you certify the Buddhahood. Quý vị chỉ cần minh tâm là quý vị thành Phật. It's that simple. Nó dễ như vậy đó. Everyone says, it's too easy. Anyone can do it. Okay? Any questions? No one wants to certify the Buddhahood? Không ai không muốn thành Phật hả? The different schools on how to go about it. Muốn minh tâm kiến tánh thì có nhiều cái phương pháp khác nhau, có nhiều cái tông phái khác nhau để giúp quý vị tới đó. There are many pathways for you to follow. Major pathways. The pathways from the Avatamsaka school. Có những cái tông phái như bên Hoa Nghiêm. There's schools, Chan school, có tông phái về thiền. There's Thiên Thai school, có những tông phái về thiên thai. There's the consciousness only school, có những cái tông phái tên là duy thức. Okay, these are the various ways, various major freeways for you to choose from to reach to see your Buddha nature. Thành những cái tông phái này là những cái đại lộ mà quý vị có thể chọn để quý vị kiến tính. Please do not underestimate what I just told you. Hy vọng quý vị chú ý một tí. Tôi nói một cách hời hợt, nhưng đều quý vị phải chú ý một tí. Okay. These are known freeways, thoroughfares that allows you to get there. Quý vị phải nhớ, đây là những cái tông phái mà chân chính mà có thể giúp quý vị đến đó. All the major teachers are associated, affiliated with these schools. Những cái vị thiền trí thức chân chính đó, họ đều có liên hệ với những cái con đường này. Okay. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Nhắc làm ơn lặp lại câu hỏi giùm. Thiên thai, mà sao? Thiên thai tông rất là nổi tiếng. Mà sao? Thiên thai tông, thiên thai giáo, thiên thai tông là một cái tông phái mà họ cái cách dạy của họ cái cách huấn luyện của học trò của họ nó rất nổi tiếng.
Họ về giáo, họ dạy về giáo, họ dạy về thiền, họ dạy đủ thứ hết, rất là nhiều. Tại vì mấy vị tổ đó rất là giỏi, thành ra họ có nhiều cái pháp môn khác nhau. Ok, họ truyền lại cho nhau, họ để giúp học trò họ khai ngộ. Thành ra chẳng hạn như bên người Trung Hoa đó, nhất là người Đài Loan đó, có nhiều bên với Đại Lục đó, người ta theo cái tông Thiên Thai rất là nhiều, họ rất hãnh diện cái chuyện đó. Họ nói là thầy tôi là gốc tôi là gốc Thiên Thai, thành họ giảng những cái pháp Thiên Thai này, họ theo những cái giáo lý của Thiên Thai để mà họ tu. Okay. So the question here, she has a question about the Thiên Thai school, and the Thiên Thai school is one of the very famous schools in Asia, where I'm aware of many Chinese monks who are adherents to this school, and they're very advanced. This school here, their methodology is pretty advanced. They teach sutras, and they teach rebirth. They teach mantras. They teach meditation. They teach a lot. It's very well-rounded. Cái Thiên Thai tông này nó rất là rườm rà, rất là phức tạp, rất là giỏi. Cái trí hệ rất là sâu xa. Okay. These schools here, each of these schools I mentioned here are their teachings are extremely profound. Những cái tông mà tôi nói sơ đây ngày hôm nay đó là những cái tông phái mà họ cái giáo lý họ rất là thâm sâu. Okay? Chỉ cần biết mấy cái tên được rồi, mình tìm cái gốc. So what happens? You know about these names. You find these teachers. And if you're lucky, you find a really a true teacher who understand about these schools. Vì chỉ nghe cái tên là đúng rồi, nhưng quý vị nếu mà hên hơn là gặp cái người thầy mà thiệt sự đã hiểu cái pháp này rồi. Okay? Because it turns out there are a lot of teachers who don't understand, even though they belong to the Thiên Thai school, they don't understand the Thiên Thai doctrine yet. Có nhiều người thầy họ nói là họ bên Thiên Thai, nhưng tôi biết là họ không hiểu được. You know how I can tell they haven't understood the Thiên Thai school yet? Quý vị sẽ biết làm sao mà tôi biết là họ họ chưa đạt được cái pháp môn Thiên Thai nào. Biết tại sao không? Would you like to know? Again, I'm not bad-mouthing Chinese people. Okay, tôi không phải nói xấu người Tàu hay chưa? Wait, don't look at me like that. I'm not. Không biết không? I saw a picture of them meditating. Tôi thấy một cái hình họ ngồi thiền. Okay? Even though you don't have to see where the samadhi level, mặc dù quý vị không cần biết cái thiền định họ trình độ nào. Giờ tôi nói quý vị nghe một cái như vậy này. But I can tell you, let you in on this tip. They meditate. They sit and meditate. They take a picture in sitting meditation. And they're in half lotus. Họ lúc cái hình mà họ chụp khi họ ngồi thiền đó, họ ngồi mới có bán già. All the people who understand their mind and seen their own nature, tất cả những cái người mà đã minh tâm kiến tính rồi đó, okay, họ đều ngồi kiết già. They all sit in full lotus. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Có nghe không? Cái vị thầy này á, mà họ thấy được mình đừng biết rồi, đều ngồi kiết già hết, không ai ngồi bán già hết, không ai ngồi bán già hết. Ok, không có từ từ gì hết, không ai ngồi bán già hay là không thể nào giác ngộ được. Hòa thượng là hòa thượng khác, còn tôi là khác. Tôi là phải ngồi kiết già, không có gì cách khác, không có cách nào khác hết. It's no other way. You want to see your nature? If you want to see your nature, okay? I'm not promising you can see it this lifetime.
But if you want to see your nature, you have to sit in full lotus. Why wait? Nếu quý vị biết như vậy, tại sao quý vị đợi làm cái gì nữa? Biết là mình muốn minh tâm kiến tánh, mình phải ngồi kiết già, thì còn đợi cái gì nữa? What are you waiting for? Do you or don't you? Quý vị muốn hay là không muốn? Muốn thêm minh tâm kiến tánh là không? Okay? You want to? Sit in full lotus. Phải ngồi kiết già. That's the repaying kindness school. Cái đó cái tông phái báo ân này như vậy đó. Yes. Question. I was wondering, how do you know just from the picture, like what if they consider full lotus like a more secret practice that they don't want to display to people? Có người hỏi, there's a smart aleck question here. It says, how do you know from a picture? Maybe they're disguising it, so they don't want people to know that they've seen understand their mind and saw their own nature. What do you think? Quý vị nghĩ sao? Let me think about that question. Tôi suy nghĩ cái đã. Hả? Tôi hỏi là đợi người ta giả bộ sao? Ta giả bộ, thì ra ta ngồi kiết già mà ta chỉ lúc mà chụp hình ta chỉ ngồi bán già thôi, để bịp quý vị chơi. What do you think? This is what Caucasian people think. I mean, why? Caucasian people don't think so? I don't think they're disguising. They wouldn't? No. Well, I don't think that they wouldn't disguise anything, but I don't think that they did. I don't think that they deliberately say, okay, everybody get out of full lotus and half lotus and we're going to take a picture. I don't think that happened. Oh, the caramel is here. That's getting the half lotus, right? Ông thầy đang ngồi kiết già, thấy người ta thích chụp hình, lập tức đổi thành bán già ngay lập tức, giấu. They hiding. They're ashamed of full lotus. Ngồi kiết già mắc cỡ chết. They're ashamed of the full lotus position. Huh? Yes. I don't think they would take a picture in half lotus, because you could say that some of the statues of the Buddhas are in half lotus. Có nhiều người nói, có nhiều cái bức hình tượng của Phật đó, Phật Thích Ca Mâu Ni đó, ngồi bán già, right? You've seen many of those pictures, right? Yeah, right? Everywhere, many places. Right? So what's wrong with that? Có gì đó? Không thấy không? Tới chùa Thái thấy ngay. You go to Thai temple, right away. Why is that? You've seen, in contrast, have you ever seen Master Shin Hoa in half lotus? Tôi hỏi ngược lại cái vị như này. Đừng hỏi Cọ Ngân cho nó rõ, thà Cọ Ngân làm chứng cho tôi. Có bao giờ thấy ông Tiến Hóa ngồi bán già chưa? Have you seen any picture of Master Shin Hoa in half lotus? Ai thấy chưa? Mấy thân đó, mấy đứa quả đó, đứa nào nói cho coi, bây giờ thấy ông Tiến Hóa ngồi bán già chưa? All the Master Shin Hoa disciples in their second generation. Have you seen picture of Master Shin Hoa in half lotus? Never. Có Quả Ngân à? Có. Only Go Yin is in half lotus, she says. You see? Why doesn't Master Shin Hoa have this picture in half lotus? Tại sao ông chụp hình bán già vậy? Because you take a picture of him in half lotus, he's actually saying it's okay to sit in half lotus. I would never be caught dead sitting in half lotus. Tôi không bao giờ chỉ ngồi bán già hết. Tại vì tôi ngồi bán già là khuyến khích quý vị có thể có quyền ngồi bán già. Còn Ngân có thể ngồi bán già cho suốt đời luôn.
If Goyin sees me half lotus, he says, see, the master sits in half lotus. I can sit in half lotus the rest of my life. Đúng không? Còn nếu như ông thầy của ông thầy chỉ ngồi kiết già thôi, thì sao quý vị có lý do nào còn có cái viện cớ gì nữa, được gì nữa để mà ngồi bán già bây giờ? If the master is only sits in full lotus, what excuses can you possibly come up with now to justify you being in half lotus? That's why the people understand never sit in half lotus. Cái người mà hiểu rồi không bao giờ ngồi bán già hết, không bao giờ hết. Let me tell you another secret. Nói cái việc một cái bí mật khác nữa này. Once you are able to sit in full lotus, một khi mà quý vị đã ngồi được kiết già rồi đó, ngồi bán già nó khó chịu dễ sợ lắm. Once you are able to sit in full lotus, going back to half lotus is so uncomfortable. It's unbearable. It's unbalanced. Ngồi bán già nó mất cái thăng bằng. Mà khi quý vị thấy cái thăng bằng của cái kiết già rồi, trở về mất thăng bằng không được nữa. Once you see the balance of a full lotus, you never go back to the unbalance of a half lotus. Không bao giờ hết. Không bao giờ. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yeah. Con có nghe cái Hòa thượng Tuyên Bá kể câu chuyện vấn đề ngoài thiền đó mà. Hòa thượng kể câu chuyện là có cái người đó đi tụng kinh đám gì đó. Giờ mưa cái nó ghé vô cái ao. Ghé vô cái ao. Khi là trời mưa cái mình ghé vô cái ao. Ở trong rồi trong nước lạnh gì ta làm cái già chơi. And she tells up the quoted Master Shinhua telling a story about a monk who is doing recitation, who is going to funeral homes to recite people's death and recite sutras for them. On the way back one day, he was caught in the rain at night, so he's stuck in under the bridge in a small area to get shelter from the rain. And he has nothing to do. He crossed his legs and sat full lotus. So two ghosts came along and they saw him and they said, "Oh, that's a golden stupa, and let's bow to them." So they bowed. So they kept on bowing, and this guy's legs started hurting because he doesn't meditate clearly. So he switched from full lotus to half lotus. And the ghosts were bowing, they looked up and they saw, "Oh, hey, that's all of a sudden this golden stupa turns into a silver stupa." But they still silver stupa, so they kept on bowing. And it wasn't long before the old monk, that monk also, legs were hurting again. So he unbuckled and he sat into a comfortable position. So the ghosts were bowing, looked up and they saw a pile of mud. So they started beating on the mud. And the monk was hurt, so he ran away, and he remembered the experience, and he cultivated, and he wasn't long. He cultivated, he sat in full lotus, and it wasn't long before he became enlightened. And that's why you want to sit in full lotus. Cái mà Di Lặc mà kể không xong á, chưa hết á, là ông sợ có ông bỏ ông chạy xong rồi ông mới nhớ sực lại câu chuyện đó, ông mới nói là té ra mình ngồi kiết già thì con quỷ nó kính nể mình. Thì ông về ông mới chịu ngồi thiền, ông ngồi kiết già thôi. Thì nhờ ngồi kiết già đó không bao lâu ông giác ngộ. Mọi người nghe rõ không?
Muốn giác ngộ phải ngồi kiết già. Okay? Any questions? Bộ Nhiên has a story. Mà ai nói chưa ăn chay? Ai nói? Giờ. Mai mốt tôi ngồi được kiết già, hỏi tôi một kiết già tôi nói không, mà ngồi bán chè. All right, so and all these schools there, if you follow the teachings and you'll be able to understand the concept of no mark. Quý vị tới được cái minh tâm kiến tánh rồi, thứ đó quý vị sẽ hiểu được cái vô tướng là cái gì. What is the no mark? Before you get there, trước khi quý vị đến đó, you have to remember this. Quý vị cần nhớ cái chuyện này. In order for you to get to the state of no mark, quý vị muốn tới cái chỗ vô tướng đó, then you have to remember that no mark means that you attached to no marks. Không tự vô tướng có nghĩa là quý vị không chấp bất cứ cái tướng nào cả. Okay. Any questions? Vô tướng có nghĩa là mình thấy cái tướng là mình không chấp. You see any mark, you don't attach any mark. Okay. All right. And not only that, không phải là chỉ không có tướng. It's important also to understand, to realize that no mark means that to do all good. Cái vô tướng nó cũng có nghĩa, mà thường người ta không hiểu cái chuyện này. Cái vô tướng có nghĩa là làm tất cả những cái thiện. No mark doesn't mean that you don't do anything. Vô tướng không có nghĩa quý vị không có làm cái gì hết. No mark doesn't mean you sit there and you do nothing. Vô tướng không có nghĩa là quý vị chỉ ngồi đó không làm gì hết. Everything that needs to be done, you give it to someone else. Những cái chuyện gì mà cần làm, quý vị đưa người khác làm. Okay? It's not like that. You don't pile up on others. Mình không bắt người ta làm việc cho mình. Okay? But you work. Mình tự làm. Okay? If you're such a way, I know, you behave your life in such a way that you ask others to do for you. Nếu quý vị sống cuộc đời quý vị mà chỉ nhờ người khác thôi, làm cho mình thôi, then you are very attached to marks. Nếu như vậy thì quý vị rất là chấp vào tướng. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? All right. 28. Tôi nói xong cái phần tông rồi. So we just finished discussing the doctrine of the sutra. The sutra teaches you about not attaching to marks. Ta nói nó tóm lại cái kinh này á,
nó dạy quý vị cái phương pháp để mà khi thấy tướng mà không chấp tướng. This is very important. Please remember this. This sutra teaches you about when you see marks, when you encounter marks. This sutra's doctrine, this sutra's teaching will help you free yourself from attachment to marks. Any questions? Okay, let me ask you this then. If you don't have any questions, I ask this. How about the Pure Land people? Nói ví dụ quý vị, những cái người mà tu chẳng hạn như tu nói đại đi, tu tịnh độ đi. Who says, I recite the Buddha's name. Nói họ muốn niệm Phật thôi. Okay? How are they going to obtain rebirth? Làm sao họ được đắc vãng sanh bây giờ? Yes. The Buddha's going to help them, or they're not going to. The Buddha is going to help them. Or they're not going to. Or they're not going. Nếu Đức Phật không giúp á, là họ đi không được đâu. How is the Buddha knows that he's supposed to help them? Làm sao Phật biết là họ phải Phật tới giúp họ bây giờ? That's why they're reciting his name, right? Yeah. Okay. Well. Yeah. So what? So a lot of people recite the Buddha's name. How come they don't obtain rebirth? The overwhelming majority of the people who recite the Buddha's name don't obtain rebirth. The overwhelming majority of the people who recite the Buddha's name by themselves or the entire life for 50 years, they don't obtain rebirth. Why not? Well, they never did the recitation samadhi, did they? Never did. Right. Because they attached to marks. Because they attached to marks. Okay. Phần lớn những người mà niệm Phật mà không đắc từ vãng sanh đó, mà họ kẹt dầm chân một chỗ là tại vì họ chấp vào tướng. They don't realize it. Okay, it's because there's nowhere in the Pure Land doctrine that says you're not supposed to be attached to marks. Thành ra trong cái pháp môn niệm Phật đó không có cái chỗ nào nó nói là quý vị không được chấp tướng. Because basically the Pure Land Dharma door is that you're supposed to attach to reciting the Buddha's name. Tại vì cái pháp môn niệm Phật là pháp môn chấp vào cái niệm Phật. Right? You see that? Cái pháp môn niệm Phật á, là bắt đầu bằng cách quý vị chấp vào cái niệm Phật. It starts out with you attaching to recite the recitation of the Buddha's name. All right? That's a mark. Niệm Phật á, là tướng, là chấp tướng. So you sit there and you say, I recite the Buddha's name only. Nếu quý vị nói thì quý vị tôi chỉ ngồi để tôi niệm Phật thôi. What are you doing? Bragging. You bragging. Mình khoe. Yes, what else? Chances are that you become more and more attached to reciting the Buddha's name. Đa số của người ta, những người tu như vậy, đa số họ sẽ càng ngày càng bị kẹt vào chấp cái tướng niệm Phật. And this is why this is not the doctrine of Mahayana, Pure Land Mahayana. Bởi vậy, cái pháp môn Tịnh độ Đại thừa nó không có như vậy, nó không phải như vậy. It is true that Pure Land Mahayana tells you to recite Buddhism. Đúng, pháp môn Tịnh độ Đại thừa đó nói cái gì phải niệm Phật. Okay?
But it doesn't tell you to be attached to reciting the Buddha's name only. Chị nghe rõ không? Pháp môn Tịnh độ Đại thừa khuyến khích quý vị niệm Phật, đều không nói cái vị là phải chỉ cần niệm Phật thôi. And then some of you might disagree with me and say, but Master, isn't there in this Pure Land teaching, it says, just recite the Buddha's name, it contains all the other Dharma doors. It's all there. Đó. Có nhiều người thầy nói với tôi, tại sao trong nhiều sách Tịnh độ nói là chỉ cần niệm Phật, thì pháp môn niệm Phật nó có hết tất cả những pháp môn khác. Đâu cần làm gì khác đâu. What do you say? Các vị nghĩ sao? Đúng không? I decided Buddha's name because it's replete with all the different Dharma doors. Nói là có tổ sư đã dạy như vậy. Tôi chỉ cần niệm Phật thôi là nó có đầy đủ hết tất cả những pháp môn khác. Nothing is missing. Không có gì thiếu hết đó. Tôi chỉ ngồi thiền thôi. Or you can say, I only meditate. I don't need to do anything. It's replete with all the Dharma doors. Nó đầy đủ hết tất cả những pháp môn khác. Yes. They are confused. They don't know they're talking about. Họ chỉ viện cớ thôi. Ask themselves, when you recite the Buddha's name, when you do chant, are you progressive? Quý đang tiến bộ là không tiến bộ? That's the bottom line, isn't it? Không phải quan trọng nhất, mình phải tự hỏi mình đang tiến bộ hay mình đang thụt lùi. Right? Why are you doing this? You see, cultivation is not different from you're going to work. You go into work, you say, I'm going to work today. Do I expect to make more money, get a raise next year or not? Right? If you don't go to work, you say, my God, I'm going to work. And that's all I need to know about. No one goes to work like that. And yet, these people devote their life reciting Buddha's name and don't even know they're making progress or not. They have no clue. Cái vị nghĩ chứ coi, là ta đi làm á, ta muốn đi làm á, mình cố gắng mình làm, mình coi thử mình đang làm giỏi hay không giỏi để mình năm sau mình được tăng lương. Không tăng lương một cái là mình bắt đầu mình lo kiếm việc khác. If you don't get a raise next year, you know it's time to start looking for a job, another job, because you're not going to make it, right? But these people, they cultivate. They recite the Buddha's name year in, year out, and they have no idea where they are, whether they're making progress or not. Họ không biết họ tiến bộ hay không tiến bộ. Boy, I'd be worried. Mấy người đó tôi lo cho mấy người đó. I worry about these people. Yes. Chances are that they're not. 99.999% they're not making progress. But it's just my number. Don't trust me. I only know that only 10 people so far. So, yes. Question. Okay. Tôi nói chẳng hạn những người mà họ nói họ chỉ niệm Phật hay ngồi thiền không, nói là đủ rồi, thì tôi nói 99.999% của họ là không có tiến bộ tí nào hết, mà họ không biết. Okay. Tôi nói nhắc cái việc lại là tôi chỉ biết một vài người thôi, anh thầy nào đừng có tin tôi quá. Ok. Có người hỏi tôi là trường hợp nếu như họ niệm Phật thì họ thích, họ sung sướng thì sao? Có gì tai hại đâu. I see nothing wrong with that either. Nếu họ sướng thì để cho họ sướng. Okay. Let me ask you. Let me be facetious. Để tôi móc lại ngược lại. Don't get offended now. Đừng có giận nghe chưa? Those who are listening, brace yourself now. Do not get offended, okay? Because the master can be blunt. Tại ông thầy nhiều khi nói nó hơi quá đáng một tí, đều phải tha thứ cho ông thầy. So you allow a drug addict to keep on addicting to drugs? That's it? It's okay? Cái người mà nghiện thuốc phiện đó, cho nó nghiện tiếp hả? Nó sướng mà.
Họ đã nghiện thuốc phiện. It's okay. They feel good. It's okay now. Họ đang phi sự trời sướng như sao. Không có gì mà sướng bằng cái này hết á. Cho họ phi tiếp hả? You allow them to do that? Yeah. Hiền Nhã says yes, absolutely. What do you want? My point is that they lose track of why they're doing this. Cái tôi muốn nói quý vị là họ quên cái mục tiêu của họ. Họ quên đại sự. They forgot about the big picture. Don't you think? They attach to the small gains. Chụp vào cái sướng nhỏ nhỏ đó. Là tôi ví như là nghiện xì ke vậy thôi. Chỉ thích cái sướng đó thôi. Mà không thấy cái hại của nó. The analogy is kind of facetious, but the analogy to the addiction is that they attach to the small gains and they lose track of the big picture. I've seen too many people. Tôi thấy nhiều người quá. Okay? If you're addicted to that nice feeling, the good feeling when you recite the Buddha's name, nếu quý vị niệm Phật mà thích thú cái cảnh giới, cái sung sướng mình, cái an lạc của mình khi mình niệm Phật đó, you are not making progress anymore. Quý vị chấp vào cái đó, quý vị không còn tiến bộ nữa. Tôi cam đoan quý vị. I guarantee you, if you like it that much, you're stuck. Quý vị mà thích nó như vậy là quý vị đang bị kẹt. Kẹt cứng. You're stuck big time. Why? Tại sao như vậy? Because you're attaching to the mark of the good feeling when you recite the Buddha's name. Tại quý vị đang chấp vào cái tướng của cái sướng khi mà đang niệm Phật. Là đang bị kẹt. You are stuck. These people will not make it to the Pure Land. Những cái người này vãng sanh không được đâu. Vãng sanh không được đâu. The Pure Land Dharma Door, cái pháp môn tịnh độ đó, là dạy cái vị bắt đầu chấp vào cái tướng niệm Phật. I may tell you a secret about Pure Land Dharma Door. We start out by teaching you to attach to the mark of reciting the Buddha's name, in order to help you let go of attaching that mark of reciting the Buddha's name, để cuối cùng giúp quý vị xả cái tướng niệm Phật đó luôn. No Dharma door in Mahayana is designed to make you stuck. Không có bất cứ pháp môn đại thừa nào bên Phật giáo có mục tiêu là để quý vị bị kẹt. Không có pháp môn nào như vậy. There's no such a Dharma door. They are practicing the wrong Dharma door. That is not reciting Buddha's name. Tôi cam đoan quý vị, những cái người mà tu như vậy là họ không có niệm Phật đâu. Pháp môn niệm Phật không phải là pháp môn đó. It's not the recitation Dharma door at all. Okay, I offended a lot of enough people today. Ngày hôm nay chửi đủ người rồi. Yes? You're saying that if you're attached to it, it's not the Dharma door. No such a Dharma door. Chấp vào cái đó, chấp vào cái tướng một cái là không có cái pháp môn nào như vậy. No such a Dharma door. You will not make it. Cái việc chấp vào cái đó, cái việc tu không được nữa. That's it.
You have no hope. Quý vị không có hy vọng nào hết. Thẳng vậy luôn. Đừng có hòng vãng sanh, đừng có hòng mà giác ngộ. I'm not talking Pure Land. Even if you meditate, you say, I only meditate. I sit here, I meditate all day long. I don't worry about anything else. Never make it. Nói cái vị nghe đó. Cái người mà nói tôi chỉ ngồi đó, tôi chỉ ngồi chỉ thiền thôi. Tôi không làm cái gì hết đó. Bỏ cuộc đời tôi thiền thôi. Không bao giờ giác ngộ. Case in point. Ví dụ cho quý vị biết. Ngài Hư Vân đó, ngồi thiền trong cái chòi đó cho tới 54 năm. 1954 minus 19, that's 35 years. Ngài Hư Vân đó, xuất gia lúc 19 tuổi. Suốt đời Ngài chuyên môn đi thiền, ngồi thiền thôi. He left the home life at the age of 19. He specialized in doing chant his entire life, meditating his entire life. Chuyên môn thiền thôi, 35 trời. Chỉ muốn xây một cái chòi, bất cứ chỗ nào, chỉ là ở một chỗ, chỉ lo thiền mới là ở thanh tịnh thôi. He specialized in building a thatch hut, cultivating, that's what he wants. Không giác ngộ. Wasn't enlightened. Until giác ngộ không được. Phải ra vào cái chùa lớn giác ngộ mới được. He had to go back to a huge temple to obtain enlightenment. Biết như vậy luôn. He knew that. Didn't make it. Phải tìm cái môi trường mới giác ngộ được. You have to find the proper environment before you become enlightened. You know what it means? Nghĩa là sao? Cái môi trường nó có thiền thi thức ở đó mới giác ngộ được. He has to go to that temple where there were good no advisors and protectors before he became enlightened. Đừng có tưởng bở. Đây là một cái vị tổ sư. This is a patriarch we're talking about. Not you low lives, okay? Không phải như trình độ quý vị nó thấp quá. Đừng nói chuyện cái chuyện đó nữa. Ông tổ sư phải đi kiếm một cái chỗ mới giác ngộ được. A patriarch has to go look for help. And who are we? Làm sao chúng ta mà dám nói tôi là đủ rồi. I'm fine. I know what to do. I do what the patriarchs tell me to. So did Xu Yun. Ngài Hư Vân cũng vậy. Tổ sư cũng dạy Ngài như vậy. Mà trình độ Ngài còn cao hơn quý vị nhiều nữa. His level is much higher than yours. Any of you. Yeah, any of you. Dễ sợ. Mấy cái bí mật như vậy. Thành có there's such secrets, and this is why these people they read a little book and they don't understand. They say, this is what they only take one portion of the teaching. They say, this is what I do. Mấy cái người mà vô minh vậy, người ta đọc sách cái trình độ pháp môn tịnh độ nó rộng như vậy nè. Họ đọc một câu xong lấy một câu đi tu như vậy, nó nghĩ đó là pháp môn tịnh độ. Like Pure Land Dharma door is like this humongous, like an ocean, and they take one sentence. They say, you recite Buddha's name, and they say, this is Pure Land Dharma door. Một cái câu tôi niệm Phật tôi hoài pháp môn tịnh độ. Not very smart. Mấy cái người này hơi hồ đồ. Finally, cuối cùng kết thúc cho quý vị nghe. Assuming that reciting Buddha's name will bring you to no more. Cuối cùng biết rằng chắc chắn rằng nếu quý vị niệm Phật, quý vị sẽ tới cái vô tướng. Okay? You will get there. Quý vị sẽ tới vô tướng. Okay? However, nhưng if you listen to the Vajra Sutra, nếu quý vị nghe giảng kinh Kim Cang này, thì quý vị tới vô tướng nó lẹ hơn nhiều. You listen to the Vajra Sutra explanation, my Vajra Sutra explanation, just to be precise, you get to know Mark a lot quicker.
It's two roads. Hai con đường nó khác nhau. Okay? By yourself, you're zigzagging. Đi một mình á, tu một mình á, là quý vị đi ngang đi dọc, siêu vẹo như vậy hoài. Còn có cái sự hướng dẫn là quý vị đi thẳng. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? It's okay. You don't have enough blessings. Tại chưa đủ phước, anh chịu thôi. They don't have enough blessings. That's why they choose the long route. Cái người mà chưa có phước họ chọn cái đường chậm. Không sao hết đâu. They'll make it eventually. Từ sẽ đến. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay. Time is up. Hết thì giờ rồi. Any final questions? Finally, we are at slide 28. But finally, go back to slide 27. And, cultivating all good here, the last point here, cultivating all good. Cái phần là tu nhất thiết thiện đó. What it means is that, amen, you work very hard at cultivating good. You are not limited. Okay. Nói về cái tu nhất thiết thiện là tu tất cả thiện, chứ không phải tu một số thiện thôi. Okay. That's Mahayana. Tinh thần của Đại Thừa như vậy là nhất thiết. Okay. All right. We stop here today. Ngừng lại ở đây. Okay. Transfers. May these merits and virtues adorn the Buddha's Pure Land, repaying the four kinds of kindness above, aiding a threefold path below. May those who see and hear all bring forth the Bodhi mind. And when this retribution body is done, be all born in land of utmost bliss. Mô Tát Chư Văn Sư Sư Li Bồ Sát. Nam Mô Tát Chư Văn Sư Sư Li Bồ Sát. Nam Mô Tát Chư Văn Sư Sư Li Bồ Sát. Nam Mô Tát Chư